Trong khóa tu của Tăng Thân Tiếp Hiển tại chùa Pháp Vân, câu chuyện của chị Trần Thị Lan đã làm chúng tôi bị chấn động mạnh. Sự thực chứng của mẹ con chị Lan qua trải nghiệm cùng nhau vượt qua cái chết cận kề mới thấy rõ sự mầu nhiệm đến vi diệu của Phật Pháp qua phương pháp thực tập đơn giản của pháp môn làm mai. Chuyện của con trai chị mới xảy ra năm ngoái. Con trai chị 37 tuổi, bị đột quỵ, đưa vào bệnh viện cấp cứu với những thông báo của bác sĩ là chỉ có 5% hy vọng sống sót. Khi đó thì con em nó bị sự bị não rất là nặng, là coi như là bác sĩ bảo cho em biết đó là 95% là cháu không có thể tồn tại được. Nếu như tồn tại đó là cháu sẽ sống bằng thực vật. Lúc đó em rất là đau khổ. Cháu năm nay 37 tuổi thì cháu đang làm một cái công ty Nhật. Đó thì cái đó là cái biến cố lớn nhất của em. Thì cháu bị xuất huyết não, là coi như là bác sĩ báo là ở trên đầu á, là có một cái sợi dây thần kinh nào hay chỗ cái vị trí nào á là nó bể vỡ, mạch máu tràn ra mà không có thể mổ được. Và không có thể mổ được. Lúc đó em lúc đó là hình như là em lo, nhưng mà điều em thấy hình như cái trong đầu em nó trống rỗng à. Em không dám nghĩ tới gì hết á. Em chỉ biết là thôi để em đến với con em coi như thế nào, chứ em không dám nghĩ gì nữa hết. Thì lúc em đi máy bay, từ xưa giờ chưa bao giờ em đi máy bay mình á. Em đi đâu cũng phải có ông xã em kè, em không có biết làm thủ tục giấy tờ gì á. Đó rồi cái xong cái tự nhiên em cứ đi mà em không nghĩ, em không dám nghĩ. Phải nói là em không dám nghĩ, thôi em gặp con em đi. Đó. Thì lúc đó em không biết tại sao tự nhiên em nhớ tới sư ông, em nhớ là sư ông hay nói là cái tình thương của người mẹ đó. Thì mà mình nói được cái gì á thì sẽ gửi gắm được đến cho con mình. Cái lúc đó sao em nhớ tới cái em đứng ngoài cửa kiến á, em mới nói chứ con ơi con, mẹ ra tới đây rồi nè, con cứ an tâm đi. Có mẹ ở đây rồi, mẹ sẽ chăm sóc con không có sao đâu. Đó thì em có nói với con em vậy á, rồi cái lúc đó y tá không có cho vô thăm nữa. Cái em cũng lẻn em chạy vô, rồi em cũng đứng ngay cửa kiến vậy đó. Xong rồi cái em mở đại cái cửa hí ra đó. Cái em nói cho con em nghe, em nói con ơi con yên tâm đi, mẹ ra đây với con rồi, con không có sao đâu, mẹ sẽ lo cho con yên tâm đi. Thì lúc đó con em á, lúc mà con em tỉnh dậy á, nó nói mẹ, cái lúc mà mẹ vô á, con nghe mẹ nói là mà không sao đâu, mẹ ra rồi để mẹ lo cho con. Thì lúc đó con thấy con yên tâm lắm. Dạ, đó. Từ vì cái não con em á, là xuất huyết nhưng mà cháu cũng vẫn còn tỉnh. Em nhớ những cái bài pháp thoại nào của sư ông cũng dặn là mình cứ an ủi. Mình phải bình an. Thật sự, trong tình cảnh đó, bất kỳ ai cũng sẽ vô cùng lo lắng, thậm chí hoảng loạn. Nhưng với một người đã từng thực tập theo pháp môn thiền thở của làng Mai, thì năng lượng truyền từ người này sang người khác là hoàn toàn có thực. Đó rồi xong rồi cái trong cái thời gian nuôi con em rồi đó em nuôi thì lúc đó là con em á, là cháu đặt ống xông bằng coi như là đút thức ăn vô bằng ống xông và súp xay ra nhuyễn hết. Rồi coi như là người con em á là có cái lỗ gì là coi như là đặt hết vô, bác sĩ đặt hết. Lúc đó
Dạ. coi như là Dạ hôn mê cháu nằm rồi. liệt luôn. Dạ. Hôn mê. Dạ cháu nằm liệt luôn, không biết gì hết. Dạ. Đó. Dạ thì lúc đó thì cứ một ngày bác sĩ cho vô chăm sóc là trở mình có một lần thôi. Dạ. Thì khi mà lúc đó cũng 3 tuần lễ thì mới đưa con em ra khỏi phòng chăm sóc đặc biệt. Tức là cái phòng thường là bác sĩ nói con em cũng hơi tỉnh rồi. Dạ, đó rồi xong em ra thì lúc đó con em không có cử động gì được hết á. Thiền sư Thích Nhất Hạnh luôn khuyên mọi người phải biết giữ được năng lượng bình an để truyền năng lượng đó cho người thân của mình bằng cách quay về theo dõi hơi thở của chính mình. Hơi thở lúc này trở thành dây neo cho những người đang hoảng loạn, lo lắng, sợ hãi, bám víu lấy. Trong lúc con trai mình đang bị đẩy tới lằn ranh giữa sống và chết, nói rằng người mẹ hãy giữ tâm mình thật bình an, thật vững chãi để trao truyền cho con trai. Nghe thật là khó, thậm chí khó tin. Vậy mà chỉ với câu nói nhỏ nhẹ của thiền sư Thích Nhất Hạnh vang vọng trong đầu, nhờ quá trình thực tập lâu năm của chị Lan, thở đi con, chị Lan đã cứu sống con mình. Hãy cùng lắng nghe chị kể lại những giây phút khó khăn thử thách cao độ đó. Thì cái lúc con em chưa tỉnh á, thì em cũng vẫn bên cạnh con em vậy á. Thì em vẫn nói, rồi em vuốt trán con, rồi em nghe những bài pháp thoại của sư ông vậy đó. Thì em vẫn giữ cái sự bình an của người mẹ. Đầu tiên là mình Dạ. phải có bình an. Dạ đúng rồi, em bình tĩnh, em không có phải lo sợ. Dạ. Thì em mỗi ngày thì em cũng giữ cái sự công phu của em. Mỗi buổi sáng thì em tìm cái góc nào vắng, từ em nghĩ pháp môn của sư ông rất là nhiều cái để mình thực tập. Nơi nào mình cũng thực tập được hết. Dạ, thành ra là em tìm trong bệnh viện á, em đi dạo, em tìm những cái góc vắng mà yên tĩnh. Thì sáng sớm em dậy em vẫn giữ cái sự công phu của em và em vẫn chăm sóc được cho con em. Dạ. Sáng sớm á là 4 giờ sáng con em chưa dậy thì em công phu, thay vì em một thời 1 tiếng nhưng mà em chỉ làm có nửa tiếng thôi để em vô trong con em. Em không có bỏ, thí dụ em có thời gian thì em sẽ công phu nhiều hơn, và không có thời gian thì em công phu ít lại, nhưng mà em không bỏ. Em không bỏ và em quyết tâm em không bỏ. Từ vì em nghĩ cái giờ đó công phu của em á, thì giúp cho em quay trở về để mà em có cái sự bình an để mà em chăm sóc cho con em. Yeah. Đó là cái sự nhắc nhở, và không phải riêng một mình em là em tu tập mà em cảm thấy rằng qua cái thời gian 6 tháng đó là cái đó là đánh dấu cái sự nhắc nhở cho hai mẹ con em hết, chứ không phải riêng một mình con em. Nhắc nhở em phải thực tập cho thật là sâu sắc, chứ không phải riêng mình con em. Đó, em thấy là em cảm nhận thấy vậy đó. Thì trước kia em thực tập em cũng hờ em cũng già, em cũng, nhưng mà khi qua cái sự việc đó thì với con em thì em thấy là cái sự nhắc nhở để đúng rồi, và thực tập sâu hơn, nhắc nhở em là phải thực tập cho đúng, cho thật sâu sắc, chứ không có hình thức. Để thực tập cho mình, để cho con và luôn. cho con luôn, để nuôi dưỡng con em. Nuôi dưỡng con. Dạ, chứ không phải là một mình con em. Dạ. Đó thì em vẫn công phu mỗi ngày, rồi tối em cũng vẫn ngồi thiền. Dạ. Rồi sáng á, khi mà bác sĩ đến khám thì cái giờ trống á, thì em xuống ở dưới sân bệnh viện á, ngay cái góc mà chỗ người ta thờ
thầy thuốc với lại thờ Phật Dược Sư á, em xuống dưới em nguyện, xong rồi em đi thiền hành. Dạ, cái lúc nào rảnh là em xuống dưới em đi thành một vòng rồi em cầu nguyện, rồi em biết ơn bệnh viện này kia đó. Dạ, em cầu nguyện cho con em mau khỏi bệnh. Dạ, cho con em càng ngày càng gần gũi với Phật Pháp nhiều hơn. Dạ, đó. Thì ngày nào em cũng đi thiền hành vậy. Công phu thực tập mỗi ngày một ít, thực tập miên mật, tinh tấn khi chưa có chuyện gì xảy ra, để khi bão tố ập đến, năng lượng bình an mới trở thành sức mạnh. Thiền sư Thích Nhất Hạnh thường hay ví von người có thực tập lâu năm và đều đặn giống một gốc cây có rễ cắm sâu vào lòng đất. Bão tố tới, cây sẽ trụ vững vàng. Người không có thực tập dù rất thuộc lý thuyết, nhưng khi bão tố cuộc đời ập đến, chẳng khác cái cây mà không có rễ, sẽ bật gốc ngay lập tức. Với công phu thực tập gần 10 năm của chị Lang, khi con trai bị thần chết mang đến bên mép vực, hơi thở bình an và các bài thực tập mà chị tích cóp cùng tăng thân đuốc thiêng đã trở thành cứu cánh, giành lại sự sống cho con trai chị như một phép màu. Xong thì lúc đó có chị Sang bên tăng thân bút sen á, chị ra chị mới chỉ em cái cách dây quyệt. Thì lúc đó dây quyệt cái tay con em nó nhúc nhích như nè chị, chứ bình thường nó liệt, nó bị liệt hết bên tay trái hết. Và luôn liệt nửa người luôn. Mà lúc đó con em nó nặng tới 103 kg mà em trở mình đâu có được. Xong cái mấy ngón tay nhúc nhích, cái xong cái lúc đó con em cũng hơi biết rồi, cái em biết sực nhớ cái bài 5 ngón tay nhúc nhích của sư ông á. Cái lúc sư ông bệnh á là mấy sư cô cũng hay thường mở cái bài đó. Đó, thì ra cái em mở cái bài đó cho con em nghe. Một ngón tay nhung nhìn này, một ngón tay nhung nhìn này, một ngón tay nhung nhích cùng đô làm ta vui rồi. Hai ngón tay nhung nhìn này, hai ngón tay nhung nhìn này, hai ngón tay nhung nhích cùng đô làm ta vui rồi. Ba ngón tay nhung nhìn này. Sau 3 tháng thì con em bình phục, nói chuyện được. Và lúc đó là trước đó là con em không nói chuyện được. Cái sau khi con em nói chuyện được rồi, cái từ từ cái em áp dụng bằng cái cách là em đẩy xa lăng con em cũng ngay cái nơi mà em đi thiền hành á. Trước đó. Dạ, trước đó. Rồi lại Phật Dược Sư. Đó, và đó em đẩy con em đi một vòng. Đó. Rồi khi con em đến lúc con em đi được thì con em cũng mỗi buổi sáng á, trước khi bác sĩ đi khám bệnh là con em vẫn xuống đó, và buổi chiều vẫn xuống đó để cầu nguyện. Dạ. Chị dẫn cháu đi lúc mà tập vật lý trị liệu. Dạ, lúc đó thì em dẫn cháu em đi ngồi xa lăng, rồi khi cháu em đi, con em đi được thì con em bước những cái bước chân cũng xuống đó luôn. Dạ, cũng cầu nguyện. Dạ. Rồi những cái lúc mà ăn cơm á chị, những cái lúc ăn cơm á thì em chỉ con em đọc cái bài quán trước khi ăn của sư ông á. Thức ăn này là tặng phẩm của đất, trời, của tình thương và công lao động khó nhọc của bao người làm ra. Xin nguyện được ăn trong chánh niệm và lòng biết ơn để xứng đáng thọ hưởng thực phẩm này. Là em chỉ con em đọc là con cảm ơn công phu lô tác của nhiều người trong thức ăn này. Con rất là biết ơn vậy thôi. Rồi thêm có một cái em thấy mầu nhiệm vậy nè, là sư cô tặng em một cái khăn quàng. Khăn quàng cổ thì lúc đó em ngồi thiền này kia em hay quàng cái khăn đó lắm. Xong cái lúc đó con em nó không trở mình về được á, nóng lắm. Lúc ở ngoài đó Đà Nẵng rất là nóng. Xong cái nói mẹ ơi con ngủ không có được.
Xong cái em lấy cái em đang hoàng cổ nó, em nói thôi bây giờ mày lót cho con cái khăn này nha. Thì em lót cái khăn đó cho cháu. Cái em mới vuốt cái đầu trán cháu này, em nhớ tại sư ông cũng hay nói là cái tình thương của người mẹ đó, mà khi mà mình đặt lên trán của con cái này kia là gửi cái tình thương, nhưng mà mình phải rất là bình an. Thì lúc đó em mới nhớ cái lời của bài giảng của sư ông đó. Cái em mới đặt cái tay lên trán con em mới lót cái khăn đó. Em nói con ơi, mẹ lót cái khăn này cho con nha, mát lắm rồi, con ngủ ngon nha. Cái em vuốt, tối nào em cũng làm vậy á. Cái em lót xong cứ 1 tiếng đồng hồ em trở qua. Cái sáng dậy á, cái con em nói mẹ sao ngộ, sao mẹ lót cho con cái khăn này, cái con ngủ ngon lắm đó. Mà cái khăn đó chị biết không, 3 tuần lễ từ vì em ra đột xuất là em mang chỉ có một cái khăn đó thôi, mà 3 tuần lễ nó hôi mà em không dám tay cái khăn đó. Nói, mẹ ơi mẹ để lót cái khăn này cho con đi, con ngủ ngon. Dạ. Cái lúc đó em tự nhiên em nghĩ thôi mình cứ gọi cho tăng thân đi để chia sẻ. Rồi lúc đó cũng 10 giờ mấy 11 giờ đêm em gọi cho Tuyến. Trong cái thời gian con em nó không ăn được cái gì, cái đặt vô ống xong rồi em cứ gọi điện cho Tuyến. Tuyến dẫn nhẹ nhàng rồi khuyên em, nói chị cứ cho cháu ăn thêm cái này, ăn thêm cái kia, mặc dù là bác sĩ chỉ cho như vậy thôi, mà cơ địa con em á là to quá phải ăn thêm. Thì em nhờ sự động viên thêm của Tuyến. Rồi lúc chuyển viện á là em cũng nhờ Tuyến là có đưa xe không đồng á chị. Dạ, là nói chung là em cũng nhờ tăng thân rất là nhiều. Rồi chị Mười điện thoại cho em nói Lan ơi em nhớ bình an nha, thiệt là bình an. Dạ, thì em mới chăm sóc cho con em được, con em mới mau bình phục. Dạ, đó rồi. Mà em thấy có thêm cái mầu nhiệm nữa vậy nữa nè chị, là cái lúc mà con em mà bác sĩ cho đi tập vật lý trị liệu á, thì lúc đó không biết tại sao y tá cản không có cho em, sợ em gãy cái cột sống. Cái sau cái tự nhiên mỗi một lần vậy đó là cái em cứ bình tĩnh em thở. Cái em nói sư ông ơi giúp con, với sư ông với mẹ Quan Thế Âm Bồ Tát giúp con cho con đỡ con lên được, cho con mau khỏe. Xong cái tự nhiên em đỡ, em thấy nhẹ lắm, giống như có một cái bàn tay nào á chị. Cái xong cái từ từ con em á, nó đứng lên được. Nó đứng lên thì nó mới hỗ trợ giúp em đó, cũng như là thấy mẹ đỡ không nổi vậy đó. Rồi cái và cố gắng lên. Cái từ lúc đó con tưởng tượng con không ngồi dậy được, con không biết lúc đó mẹ làm sao. Với em thấy có một cái Phật pháp mình nhiệm màu lắm. Cái lúc mà con em được tỉnh rồi, lúc đó cũng 5 tháng mấy rồi, xong rồi con em được ngồi lên cái xe ô tô lần đầu tiên. Em mới nói chứ thôi ông xã ơi, thôi bây giờ chở Phú đi lên trên chỗ Linh Ứng đi, chùa Linh Ứng. Lên xe ngồi thì con em nó bị giống như bị say xe, bị chóng mặt, ngồi không được. Cái xong cái tự động con em nói chứ mẹ ơi mẹ mở Thiền Buông Thư đi, mẹ mở Thiền Buông Thư cho con nghe đi. Cái xong cái em mở Thiền Buông Thư, cái lát em hỏi lúc lượt về á, nói con hết chưa, nói dạ hết rồi. Sao con nghe Thiền Buông Thư con hết rồi mẹ. Mỗi buổi tối á, ở trong bệnh viện á chị, là em rủ con em nè với lại 2 người bạn của con em là 4 người, là cứ 6 giờ rưỡi là tụng kinh. Em lấy cái nhật tụng thiền môn của sư ông á, với lại cái bài sám pháp địa xúc. Dạ, tối nào cũng đọc hết. Lúc mà em rủ con em đọc kinh của sư ông á, em sợ là cháu không có thích. Tại vì cái hồi từ cái hồi lúc mà cháu còn khỏe bình thường á, em nói cháu không có nghe nói về Phật pháp cái gì, là cháu nói thôi mẹ ơi mẹ đừng có nói nữa đó. Nhưng mà từ khi mà cháu bệnh rồi á, cái tự nhiên cái em cũng lo sợ. Em nói thôi bây giờ lấy kinh của sư ông ra đọc đi, mẹ soạn cho con đọc ít thôi, không có đọc nhiều đâu. Kính bạch Đức Thế Tôn, con nhận diện được trong con tập khí sâu dày của thất niệm.
Con hay để tâm suy nghĩ về quá khứ, chìm đắm trong những đau buồn hoặc tiếc nuối liên hệ tới quá khứ. Do đó con đã đánh mất rất nhiều cơ hội tiếp xúc với những mầu nhiệm của cuộc sống có mặt trong giờ phút hiện tại. Con đã từng thấy những người không có khả năng sống cuộc đời của họ trong giây phút hiện tại. Quá khứ đã trở thành một cái nhà tù giam hãm họ. Họ chỉ để thì giờ của họ để khóc than hoặc tiếc nuối về quá khứ. Cho nên họ không còn cơ hội để được tiếp xúc với những gì tươi mát, đẹp đẽ, mầu nhiệm, có tính cách nuôi dưỡng và chuyển hóa đang có mặt trong hiện tại. Họ không tiếp xúc được với trời xanh, mây bạc, liễu biếc, hoa vàng, tiếng thông reo, tiếng suối chảy, tiếng chim hót hay tiếng cười đùa của trẻ thơ trong nắng sớm. Họ cũng không tiếp xúc được với những mầu nhiệm trong bản thân họ. Họ không thấy được hai mắt họ là những hạt minh châu. Mở mắt ra là họ có thể tiếp xúc ngay với thế giới của muôn màu và muôn vẻ. Rồi cứ ngày nào cũng đọc một bài khai kinh nè, rồi xong một bài của sư ông, rồi bắt đầu ba sự quay về, rồi hồi hướng, rồi thêm một bài sám pháp địa xúc và cái bài khai thị của sư ông ngồi thiền 10 phút đó chị. Tại con em nó chưa biết ngồi thiền đó. Đó, khi hôm nào mà em hơi mệt á, em vắng là trễ á, cái cháu nhắc: ủa mẹ ơi sao hôm nay mẹ không có đọc kinh vậy? Dạ, mẹ ơi mẹ sao hôm nay mẹ không có đọc kinh, mà thích đọc cái bài sám pháp địa xúc lắm chị, và thích lắm. Mà chị Thị biết không, lúc mà ba má của bạn con em á ra, cái em cũng mang sám pháp địa xúc với kinh của sư ông, cứ tới nhà là em mời đọc kinh, đọc ít vậy đó. Cái mẹ của bạn mới nói là: chị ơi cái cuốn này hay quá, chị in ra cho em đi. Cái thế là em cấp tốc em in đó, em cứ truyền bằng cái cách đó đó. Và còn lối sớm á, thì em ai chưa biết về pháp môn sư ông á, là em cứ mời về nhà em, không có gì em cứ mời về đọc kinh, tối đọc kinh vậy đó à, rồi xong rồi về vậy đó. Mà ai cũng thích sám pháp địa xúc á, với cái lời kinh của sư ông á, rất là thích. Khi con trai chị Lan còn khỏe mạnh, đang say mê với công việc, mỗi khi chị mở các bài thiền ca hoặc tụng đọc kinh trong nhật tụng thiền môn, con chỉ luôn khó chịu nói với mẹ: tắt đi. Nhưng sau khi cùng mẹ vượt qua cõi chết để trở về và phục hồi sau 6 tháng, con trai chị đã luôn nhắc chị: mẹ mở thiền buông thư đi, mẹ đọc kinh sám pháp địa xúc đi. Những lúc con trai tập đi, chị Lan kể luôn đi bên cạnh và hát thiền ca cho con trai nghe. Cái tay trái kìa. Và như một lời tri ân, lời biết ơn sâu sắc đến pháp môn Làng Mai của sư ông Thích Nhất Hạnh, chị Lan đã thuyết phục được rất nhiều người xung quanh cùng thực tập với mình. Riêng cậu con trai thì đã viết chia sẻ trên Facebook của mình rằng: sáng nay đi khám sức khỏe định kỳ, sau khi khám xong, đợi có kết quả xét nghiệm máu và vào phòng khám để bác sĩ đưa ra kết luận tổng hợp về tình trạng sức khỏe. Hồi hộp nghe bác sĩ đọc kết quả, lòng nhẹ nhõm khi bác sĩ báo kết quả đều ok hết, cho ra về và không lưu ý gì thêm. Tất cả những bệnh trước đây như cao huyết áp, axit uric cao, gan nhiễm mỡ nặng, men gan cao thì giờ đây các chỉ số đã đều về mức bình thường. Chỉ khi trải qua biến cố ta mới thấy quý trọng sức khỏe. Cầu chúc mọi người luôn quý trọng và giữ gìn sức khỏe mà ta đang có nhé. Và rồi, từ một anh chàng nặng 103 kg, bây giờ con trai chị Lan chỉ còn 79 kg. Chị Lan hạnh phúc khoe lời con trai chị vừa chia sẻ nhân sinh nhật của chị. Năm qua là một năm đặc biệt của con. Từ lúc con đi Nhật đến giờ đây là khoảng thời gian mà con được ở bên cạnh mẹ nhiều nhất. Nhớ lắm những ngày mẹ chăm sóc con tại bệnh viện, lo từng miếng ăn giấc ngủ cho con như hồi còn nhỏ. Lúc này con thấy mình vừa buồn vừa hạnh phúc.
Buồn vì mẹ đã lớn tuổi nhưng còn phải chăm sóc cho con xin lỗi. Hạnh phúc là vẫn có mẹ bên cạnh để cùng đồng hành trong khoảng thời gian con yếu đuối nhất. Trong cuốn sách Muốn an được an, Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã viết rằng cuộc sống có rất nhiều khổ đau, nhưng cuộc sống cũng tràn đầy những mầu nhiệm. Em biết ơn sư ông bằng cách là em thực tập là em có cái sự chánh niệm nhiều hơn lúc trước, và em ý thức nhiều hơn, và em làm cái gì em cũng nhắc con em nói con ơi, sắp tới giỗ của sư ông á, thì em nói chứ con ơi, mẹ biết ơn sư ông lắm, là lúc con bệnh vậy đó thì mẹ cũng cầu nguyện, rồi mẹ cũng thực tập theo pháp môn sư ông, rồi nhờ có tăng thân, rồi chị Sang ra, rồi chú Tuyến động viên thêm mẹ, rồi có cô Phương ở đây nữa, cô Phương ngoài Đà Nẵng cũng là tăng thân ở trong nước thiên của em á. Dạ đó, rồi đó thì nhờ có mấy cô đó, thành ra là mẹ rất là biết ơn, thành ra là con may mắn lắm đó. Con may mắn lắm. Cái em nói con em đi giỗ của sư ông, con em đi đó. Dạ em đi, con em đi với lại bạn của con em, nó lấy xe nó chở em ra giỗ của sư ông. Cái em mở cái bài mà con đã trở về của chị Châu Thổ á, là hướng dẫn chỉ ôm cây á, ôm cây. Cái em nói ở ngoài đó đó con, ở ngoài đó là có nhiều gốc cây lắm, mà ở ngoài đó là hồi thời vua chúa đồ, rồi sư ông vẫn ở đó, thành ra những cái gốc cây á rất là có linh thiêng, nhiều năng lượng lắm. Thật ra con đến con cứ tựa, nếu con mắc cỡ con không dám ôm, con cứ tựa vô gốc cây giống như con đứng như bình thường, nó mắc cỡ chị. Cái nó thôi con cứ đứng gần gốc cây con tựa vô bình thường đi. Dạ đó, thì cháu cũng nghe. Dạ cháu nghe. Dễ thương nhỉ. Dạ. Bây giờ chị là người hạnh phúc nhất đấy. Dạ. Em rất là biết ơn sư ông, em biết ơn tăng thân. Và hôm nay em được gặp chị Châu Thổ, em nói thật chị, em nhìn vào ánh mắt chị, cái lúc đó em muốn chia sẻ hết, em muốn nói hết, em rất là biết ơn chị á. Quá tuyệt vời. Để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi. Bụt đang thở, bụt đang đi, mình được thở, mình được đi. Bụt là thở,